your name? My name's Rosie. And my name's Tim. Hello, class. My name's Miss Jones. Oh, who's this? He's my cousin, Billy. Hi, Billy. How old are you? I'm 2. I'm sorry. Come on, Billy. Goodbye. I'm sorry. I'm sorry. Ok. Bây giờ thầy con sẽ tập lại cái đoạn mà lúc nãy ở trong kia nhá. Thế bây giờ con làm cô Jones đi để thầy làm 2 cái bạn này đi nhá. Ok. What's your name? Hello. What's your name? Con phải nói là What's your name nhá. Con nhìn này, cái chữ S ở đây mình sẽ phải phát âm là S, đúng không? What's name? Just name. What's your name? What's your name? Yes. My name's Rosie and my name's Tim. Lại nhá. Ok. Hello. What's your name? Yes. My name's Rosie and my name's Tim. Okay. Yeah. Very good. Được con đấy. Hello class. My name is Miss John. Oh, Boris. Who's this? Boris. Bây giờ ở trong này thầy có mấy chỗ như này mà. Cho anh đọc lại thầy. Class. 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 Con nói nhanh lên nào. Class. Class. Con nói nhanh hơn nữa được không? Class. Class. Yes, class nha, không phải là class đâu nhá. Class. Class. Yes, very good. Tiếp theo này. My name's Miss Jones. My name is Miss John. Cả ba cái từ này nó đều có chữ SC đúng không? Mình sẽ phát âm cả ba cái từ này là SC luôn cho thầy nhá. My name's Miss Jones nha. My name Miss Jones. Okay, very good. Bên dưới cũng thế này. Bên dưới này có oh, who's this? Who's this? Oh, good. Oh, good. Yes, very good. Bây giờ thầy sẽ đọc trước cho lần xong con đọc theo cả cái đoạn này cho thầy nhé. Hello, class. My name is Miss Jones. Oh, who's this? Hello, class. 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 Yes. My name is Jones. My name is Miss Jones. Jones, alright. Oh, who's this? Yes, ok, tạm rồi. Ok. Bây giờ mình chuyển sang phần tiếp theo nhé. Here's my cousin, Billy. Hi, Billy. Hi, Billy. How old are you? Alright. How old are you? How old are you? Con đọc lại cái từ này nhé. Old. Old. Alright. How old are you? How old are you? Con có thể đọc cao cái đoạn mà how old lên được không nhỉ? How old are you được không? How old
How old are you? Ôi, như kiểu thầy nói là How old are you? Con thể nói là How old are you được không? How old are you? Trời ơi, how old are you? Alright, lại nha. He's my cousin Billy. Hi Billy. How old are you? Ok, chuyển sang tiếp theo này. Ok, I'm two. Còn bây giờ là I'm sorry. I'm sorry. Come on, Billy. Goodbye. Goodbye. Bye bye. Ở cái đoạn này nhá, con lại chú ý cho thầy này. Cái chỗ Sorry. S này mình sẽ bật là sơ nhẹ đúng không? Mình sẽ có là sơ nặng là sh, và sơ nhẹ là. Thì cái chữ sorry này mình sẽ nói là sơ nhẹ thôi, chứ không phải là sorry mà là sorry. Sorry nha. Sorry. Yes, sorry. I'm sorry. Come on, Billy. Có nhớ cái giọng của bà mẹ của Billy không nhỉ? I'm sorry. Come on, Billy. Goodbye. Goodbye là thầy mà. Thầy là Billy mà. Thôi, con vừa làm thế cô kia và con vừa làm Billy luôn hả? Thầy là ai? Billy. À, thầy là Casey. Okay. I'm sorry, come on Billy. Ok. Nào, để cho mình lại từ đầu nhá. Để lại từ đầu này. Con là cô John mà nhỉ? Câu đầu tiên sẽ là của con. Hello. What's your name? My name's Rosie and my name's Tim. Hello, class. Hello, class. My name is Miss Rose. Oh, goose. Ok. Ở phần này thì thầy lại thấy con phát âm được lắm nhá. Trở lại đấy đi. Class. Con nói nhanh. Class. Rồi, nhanh hơn nữa được không? Thầy nói nhanh này. Class. Class. Yes. Nhanh hơn nữa, siêu nhanh nhá. Class. Class. Yes. Class. Class. Yes. Tạm hơn rồi đấy. Phải lắm. Tiếp theo này lại có cái My name's Miss Jones, đúng không? Có 3 cái chữ S thì con phát âm hết cho thầy 3 chữ S cho thầy đi, không cần nhanh đâu. My name's Miss Jones. Đấy. My name is Miss Jones. Để cho dễ nhá thì con không cần nói là my name is mà con sẽ nói luôn là my name's nha. Con nói my name's nha. My name's Đúng rồi. Miss Jones. My name's Miss Jones. My name Miss Jones. Hello, class. My name's Miss Jones. Oh, who's this? Đấy, con thấy nhá, thầy bật SC hết luôn đấy. Hello, class. My name's Miss Jones. Who's this? Đấy, con đâu như thầy này. Hello, class. My name is Miss Jones. Oh, goodness. Yeah, okay. Tốt hơn rồi. He's my cousin, Billy. Hi, Billy. How old are you?
Con lên giọng ở giữa cái câu là how old are you cho thầy nhé, không phải là how old are you mà là how old are you nha. Con nói Hi Billy. Hi Billy. How old are you? how old are you? How How old are you? old are you? Thôi được rồi, mình sẽ tập dần cái này nhé. I'm two. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Come on, Billy. I'm sorry, come on, Billy. Con nói nào. I'm sorry là cái từ phát âm sợ nhẹ nhá. Sorry, Sorry. sorry, sorry chứ không phải là sorry. Nghe rất là nặng luôn. Sorry. Sorry. Yes. I'm sorry. I'm sorry. Come on, Billy. Yes. Goodbye. Ok. Ở trong này thì cái cấu trúc của cái câu vừa rồi là my name chứ không nói là my name is, nó rất là dài đúng không? Mình chỉ cần nói ba ba cái âm là my name Rosie nha, không nói là my name is Rosie, nó sẽ rất là dài cho con. Chẳng hạn như là my name Casey, my name Billy, my name is Trâm Anh. What's your name? My, my, my name is Chấp Anh. Con lại quên rồi. Nào con nói theo thầy này. My name. My name. Yes. My name's Rosie. My name Lucy. Yes. Good. Rất là tốt. Thầy hỏi con nhá. What's your name? My name is Lucy. Sao lúc nào cũng is thế hả? My name's Rosie. My name is Lucy. Ok. Giả sử nhá. Con là tên là Anh đúng không? My name Anh. Con nói như thế ba âm nha thầy. Ba âm nha. Đúng ba âm. Không được nói is đâu đấy. My name Anh. My name Anh. Yes, good. Lại lần nữa nha. Nhanh hơn đi. My name's Anh. My name Anh. Wow. Là Anh. Cứ kiểu là tên nước ngoài. My Anh. My name's Anh. Yeah. Thế bây giờ con hỏi tên thầy đi. Con hỏi tên thầy xem. What's your name? My name's Casey. Ok. Bây giờ là đến hỏi tuổi này. How old are you? I'm two. I'm two. Two. Rồi, bạn Trâm Anh 12 tuổi thôi. How old are you? I'm nine. I'm nine. Đúng rồi. I'm nine. Con hỏi tuổi thầy xem nào. How old are you? How old are you? Con có thể nói lên giọng ở đoạn giữa cho thầy được không? How old are you? How old are
you? Cái giọng của con như này chứ. How old are you? Okay, how old are you? I'm 28 years old. I'm 28. Nhớ nha. Thầy là 88 tuổi rồi nha. 28 tuổi ạ. 28. Okay. Bây giờ lại có một cái bạn mới, bạn ấy tên là gì đây? PT này. Rồi này, bạn thứ hai, bạn ấy là John. Hello, what's your name? My name is Vicky. Alright, my name is What's your name? My name's John. Okay. Cần hỏi tên và tuổi như thế là ok nha. Hết rồi. Ok. Đấy mới chỉ là cái bài mà thầy cho mình ôn lại cái bài hôm trước thôi nhá. Thì hôm nay thầy sẽ dạy con cái bài mới hơn. Mà thật ra là trong cái phần này cũng vẫn có cái phần thầy cho mình hôm trước rồi. Welcome to Panadoo again. Con có nhớ là cái quả bóng gọi là gì không nhỉ? What is this? It's ball. It's a ball. Ball. Con nhớ nhá, khi nói là một cái gì đó thì mình sẽ phải có đúng không? Giống như con nói ở trong tiếng Việt ấy, con không thể nói là nó bóng đúng không? Hay là nó quả bóng được đúng không? Nó là một quả bóng. Đấy, phải có một nhá. Nó là một quả bóng. Hay là đây là hàng trăm quả bóng nhỉ? Dạ. Một quả đúng không? Một quả này mình sẽ nói là a ball nhá. Nhớ cho thầy nào. What is this? It's a ball. It's a ball. Yes, it's a ball. And who is this? This This a boy. a boy, yes. And next, what is this? It's a book. Yes, giỏi lắm. It's a book. Bây giờ thì thầy trò mình sẽ chơi một cái trò chơi. Đây, thầy sẽ cho con cái con chuột. Ở đấy con có chuột không nhỉ? Chuột máy tính ấy. Có. Ok. Con có. Thì con sẽ nối cho thầy nhá. Con sẽ nối cho thầy cái hình này. Lại cái dòng chữ bên này xem là cái dòng nào này. Hình này với hình dòng nào. Đâu nhỉ? Con cái máy tính rồi cái thứ hai đúng không? Rồi, con đang có cái từ nhá. Bây giờ con dùng cái công cụ từ để thầy bật cái này cho con. Draw. Đây, thầy đã bật cái mũi tên cho con rồi. Con dùng cái con chuột hoặc là con bấm từ cái hình cái bọc quả bóng sang cái chữ xem là cái nào. Rồi. Con bấm lại đi. Con bấm cái mũi tên. Cái đó. Từ từ nhá, con bỏ chuột ra đi. Con bỏ chuột ra cái này. Cái này là đáp án rồi. Ok, thôi được rồi, con bỏ chuột ra. Bây giờ thầy sẽ thôi mình nói lấy vậy nha. It's a ball thì nó sẽ vào dòng chữ bên nào bên này nhỉ? Dòng đầu tiên hay là dòng thứ hai hay là dòng cuối cùng con?
Thằng cuối cùng ạ. Thằng cuối cùng rồi, ok. Cùng nha. Rồi đáp án ra biến rồi còn đâu nữa. Ừ. Còn là I'm a book là sẽ vào Là tranh thứ ba. tranh thứ ba. Còn cái đoạn Là tranh thứ hai. cái câu đầu tiên đấy tranh thứ hai rồi. Không thể tránh đi đâu được nữa, trừ khi là nó sai đúng không? Ok, thế bây giờ giả sử như là thầy sẽ là cái quả bóng này, con sẽ là cái cậu bé này, và con... Mẹ ơi, Ừ? mẹ, cái câu này thế là nhưng mà nhẹ mà mình Cái gì con? cho máy tính nhưng cho máy của mẹ có này. Sao nhỉ? Đó, Con bảo gì nhỉ? con bảo là có cái chị có cái gì của cái rung nó hiện lên màn hình Hiện cái mũi tên à? không ạ? Cái gì hiện lên đi nhỉ? Con không thấy rồi. Bây giờ là con không thấy à? Đó, Bây giờ con con thấy được rồi. lại thấy rồi gì? Ok. Bây giờ thầy sẽ hỏi con nhá. Đầu tiên sẽ là cái hình đầu tiên này. Hello, what's your name? Hình đầu tiên này. Hello. I'm a ball. Con nói là hello, I'm a ball. Hello, I'm a ball. Yes. Hình thứ hai này. Hello, what's your name? Hi, I'm a boy. Yes. Next. Hello, what's your name? Hello, I'm a book. Alright, my name is a book. Wow, giỏi lắm. Cái phần này thì với Trâm Anh thì dễ như là ăn cháo rồi đúng không? Thì hôm nay thầy sẽ có một cái câu hỏi mới dành cho con. Đó là hôm nay bạn cảm thấy thế nào? Thực ra là cái câu này cũng hỏi nhiều rồi. Nhưng mà câu trả lời hôm nay nó sẽ hơi lạ một tí nhá. Tôi nóng, tôi vui, tôi đói. Con vừa nói à? Dạ, Con vừa nói đi à? vâng. Thầy cứ tưởng là thầy nói cơ. Ok. Thì những cái này ấy là để trả lời cho cái câu là hôm nay bạn cảm thấy thế nào. Mà hôm nay bạn cảm thấy thế nào thì đó là câu How are you? Chứ không phải là bình thường mọi người cứ hay nghĩ cái câu How are you là bạn có khỏe không nhá. Mà là How are you là hôm nay bạn thấy thế nào? Hôm nay bạn như thế nào? Thì ở đây có 3 cái này. Con thì con biết rồi còn gì nữa. Con đọc cho thầy nhá. I'm hot. I'm hot. Alright, good. I'm happy. I'm happy. Alright, I'm hungry. I'm hungry. Alright, hot là lạnh đúng không? Không, Lạnh. Hot không phải. ok, hot là nóng. Rồi. I'm happy là gì nhỉ? Tôi buồn đúng không? Đúng thế. Tôi vui. Happy là tôi vui. Rồi. Tiếp theo là I'm hungry là tôi no đúng không? Không ạ, là tôi đói. Tôi đói. Thế thì bây giờ con nối cho thầy cái hình này với lại cái chữ bên này như cái lúc nãy nhá. Lần này con thử dùng chuột xem nào. Thầy sẽ dùng cái công cụ khoanh cho con. Mũi tên cho con. Đó. Bây giờ con dùng cái chuột con này đi. Con kéo từ cái hình, con ấn giữ cái chuột xong là con kéo sang bên cái chữ cho thầy thì mới thả ra. Đấy, con ấn vào xong con kéo xong con mới thả.
Có được không nhỉ? Từ nhá, con thả chuột ra đã, con thả chuột ra đã để thầy chọn vào cái mũi tên cho con. Ok, rồi con chọn. Không được rồi, đúng không? Vâng. Bây giờ thầy hỏi con đâu, xong là con nói đâu. Con bỏ chuột ra đi. Nha, ok. Bây giờ cái hình đầu tiên nó sẽ vào cái dòng chữ nào nhỉ con? Dòng chữ I'm happy ạ. Nhìn mặt bạn ấy như kiểu là đang là angry ấy. Ok, happy này. Còn hình thứ hai nhỉ? Còn hình thứ hai là I'm hungry ạ. I'm hungry, ok. Hình thứ ba thì chắc chắn là con sẽ chọn là hot rồi đúng không? Mình sẽ cùng xem đáp án này. Rồi. Ok. Vỗ tay, vỗ tay. Rồi, bây giờ thì đầu tiên con sẽ trả lời cho thầy là hôm nay con thấy thế nào nhá. How are you? I'm happy. Ok. Tiếp theo là hình thứ hai là how are you? I'm hungry. I'm hungry. Yeah. Có cái gì đó để ăn không? Tiếp theo là hình thứ ba. How are you? I'm hot. Hot. Thì bây giờ con lại hỏi Hot. bây giờ con lại hỏi ngược lại thầy xem nào. Hôm nay thầy cảm thấy thế nào? How are you? I'm happy. How are you? I'm hungry. I know. How are you? I'm hot. I'm hot. So hot. Okay. Very good. Đây rồi, cái câu mà how are you? Thì con để ý nhá. Trong cái câu trả lời là I'm hot, I'm happy hay là I'm 9 years old thì có hai cách để viết. Khi mà cái cách đầu tiên mà mình hay nói là I'm, nó ở bên này là viết tắt của I am. I ở đây là tôi, em có nghĩa là hoặc là thì. Tôi là Casey, còn tôi là Trâm Anh. Đấy. Đấy. Còn bên này thì người ta lại viết tắt khẩu phả là tôi là Trâm Anh, tôi là Casey ở đây hết, không nói là I am rất là dài đúng không? Mình chỉ nói là am xong. Bây giờ thầy hỏi lại con này, xem con có nhớ mấy cái hình lúc nãy. How are you? I'm happy. I'm happy. And con hỏi lại thầy ra, xem thầy có nhớ không? How are you? I'm cái gì nhỉ? Hình thứ hai là gì nhỉ? Quên mất rồi. Là hungry. I'm hungry. Okay. How are you? I'm hot. I'm hot. Hot. Nha, hot chứ không phải là hot nha, mà là con sẽ đọc là hot. Hot. I'm hot. I'm hot. Ok. Nên nhớ là khi nói những cái đấy ra thì mình cũng phải thể hiện là mình đang nóng một tí nhỉ. I'm hot. Hoặc là I'm hungry là xoa bụng đúng không? Hungry. Ok. Nhưng mà khi mà nói là I'm happy thì mình không thể là I'm happy.
I'm happy. I'm happy. Yeah, happy phải cười nha. Rồi, có hai cái từ nữa bây giờ là I'm good, có nghĩa là tôi tốt, tôi thấy khỏe thì nói là I'm good, Good. hoặc là tôi thấy ổn ổn thì nói là I'm okay. Còn nói I'm okay này. I'm okay. Okay, so hello. What's your name? My name is Trâm Anh. Yes. How are you, Trâm Anh? I'm okay. Right, I'm okay. Còn nói I'm okay. I'm okay. Thank you. Good. Lần sau thầy sẽ hỏi thì con nói là I'm okay, I'm good, I'm happy, I'm hungry hay là I'm hot nha. Con không nói là I'm fine, thank you and you thế nha. Thì nghe nó rất là buồn cười nhá. Okay. Gì đây? Đang ngủ ạ. Đang ngủ rồi đúng không? Ngủ là chứng tỏ là thế nào nhỉ? Sleeping ạ. Ngủ là sleeping rồi nhưng mà như thế nào thì người ta mới đi ngủ nhỉ? Chả nhẽ người ta đang thích chơi, người ta đang tỉnh táo và người ta lại đi ngủ nhỉ? Người ta hơi buồn ngủ ạ. Người ta buồn ngủ người ta mới đi ngủ đúng không? Thì buồn ngủ có từ là sleeping. Con đọc Sleeping. sleepy. Sleeping. Yes. Sleeping. No. Sleepy. Sleeping. Không phải là ping. Sleepy. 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 Yes, con nhìn vào chữ cái cuối này nha, nó là chữ y dài đúng không? Vẫn là chữ y. Thì mình đọc là pi chứ không phải là ping. Thấy chưa? Sleepy. Sleepy. Yes, good. Cái từ này phát âm tốt thế mà sao cái từ class lại không đọc được nhanh nhỉ? Từ này đọc sleepy ngon như ăn cháo thế này cơ mà. Đọc lại cái từ class cho thầy nhanh. Class. Class. Class nhanh hơn. Class. Ok. Sleepy. How are you? I'm okay. I'm okay. Okay. Not hungry. And happy. Nha, bây giờ con đang ở cái hình này đúng không? Thế bây giờ thầy hỏi con ở cái hình này đi. How are you? I'm sleepy. I'm sleepy. Ok. Vậy là chúng ta có 4 cái để nói rồi đúng không? Đầu tiên là tôi vui là gì nhỉ? Yeah, I'm happy. Tôi đói là gì? I'm hungry. Ok. Hungry so bụng. Tôi lạnh là gì? I'm cold. Câu nóng là gì? Hot. I'm hot. Và tôi buồn ngủ. I'm sleepy. Nói nhanh hơn đi. Sleepy. I'm sleepy. Yes, I'm sleepy. Rồi, okay, rất là tốt. Cái này. Oh no. Wow. Bạn ấy bị cái gì đây? Ho lên rồi, sưng hết cả mũi lên rồi. Còn cầm cái khăn để lau mũi nữa. Con có đoán được là bạn ấy bị làm sao không? Bị ốm. Bị ốm rồi. Ốm thì cái từ này nó sẽ được đọc là ill. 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 Đúng rồi, ill.
Ill. Ill. Alright, I'm ill. I'm ill. Alright. Cứ như kiểu là I'm ill ấy nhỉ. I'm ill. I'm ill. Con nói như kiểu là chữ ư nhá. Chữ y ngắn này đọc như kiểu chữ ư luôn. I'm ill. I'm ill. Là I'm ill rồi. I'm ill. I'm ill. Hiểu rồi. Tạm nhá. How are you, Trâm Anh? I'm ill. Right, I'm ill. Ill thì cái lúc đấy là mình cũng phải ốm ốm một tí, nhưng không phải là mặt tỉnh như con sáo đâu, bắt đầu là I'm ill, không ai tin đâu. I'm ill. Okay. How are you? I'm ill. Okay. And now, how are you? I'm sleepy. Sleepy. Okay, good. Right. Bị ngã ùm. Bạn mệt quá rồi. Mệt quá thì chúng ta có cái từ là tired. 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 Đúng rồi, tired nha. Tired. Con đọc tired này. Tired. Không. Tired. Tired. No. Con nói như lúc đầu con chưa nói theo thầy xem nào. Tired. No. Con nhá, ở đây coi như là không có chữ R này đâu. Con cứ đọc cho thầy là tired là được. Tired. Tired. Yes. Tired. How are you? I'm tired. Rồi. I'm tired. I'm tired. Tired. Are you tired? Thầy hỏi là con có mệt không? Are you tired? Yes. No. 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 I am happy. Yes. Yes. I am tired. No. No. Alright. So how are you? I'm tired. Yes, I'm tired. Okay. Cho nên mình biết. Okay. Tiếp theo là sẽ là cái trò nối tranh. Nhưng mà ở đây đừng lấy đáp án mà. Con mẹ con có ở đấy không? Có. Thế con Hello mẹ. Hello mẹ. Hello mẹ. Nhá, con bây giờ chị Hiền ơi. Ơi. Em sẽ đưa chuột cho chị, xong là chị hỏi cháu xem là cháu nối cái hình này với những cái chữ nào nhá, thì chị kéo cái con chuột từ cái hình sang cái chữ cho em. Em sẽ cài đặt là cái mũi tên nhá. Còn bạn Trâm Anh vẫn có vẻ là không kéo được. Hôm nay không kéo được à? Con thử con chuột này, con nhìn này. Nhìn nhá, nhìn này, làm này. Nhìn nhá, ví dụ như con kéo này. Ở đấy, đó, đúng rồi. Đấy. Đây nha. Làm nhìn này. Mất. Cái này phải thế này. Sao tự nhiên nó hút thế này. Ồ, đừng ấn vào màn hình nào. Sao nó không kéo được thế nhỉ? Bây giờ chị lại lên nhá. Ở trên màn hình nó có cái thanh đen đen đúng không? Nó có cái thanh màu đen đen.
Xong là có mấy cái hình ở đấy đúng không? Có không ạ? Hả? Có thì chị chọn vào cái hình cái mũi tên cho em. Cái mũi tên chỉ xuống ấy. Draw ấy. Bên cạnh chữ T ấy. Đừng bấm mà. Sao? Sao ra đáp án gì? Đừng bấm màn hình. Ôi giời ơi. Cái này chị biết này. Do you sleeping in Nào thôi được rồi. Thế bây giờ con bỏ chuột ra đi. Cái vào cái chỗ view á. Thôi chị cứ bỏ chuột ra đi để em ấy cho. Nhá. Anh chỉ thấy có cái nghi vấn chứ ai nó chẳng thấy cái gì. Rồi chị cứ bỏ chuột ra đi để em làm cái này cho. Để em hỏi cháu xong rồi chọn cho. Đang khám phá tí mà chỉ thấy cái gì hết. Rồi. Rồi mình ra Em con làm loạn hết cả lên. Nha, bây giờ con chọn cho thầy cái hình đầu tiên nó sẽ đi với cái chữ nào nào? Hình chữ hình Good à? good là cái chữ này đúng không? Cái chữ đầu tiên đúng không? Đúng không? Không ạ. Không. Chữ mấy? Không. Chữ thứ mấy? Chữ này á? Vâng. Để thầy chọn nha. Đấy cho thầy kéo được. Cái hình thứ hai là sao nhỉ? Là từ cuối cùng ạ. Cái cuối cùng đọc là gì nhỉ? Sleepy. Sleepy, ok. Rồi, tiếp theo. Là từ thứ đầu tiên ạ. Rồi, ok. Đầu tiên. Là Kill. Và đây là cái này đúng không? không. Không. Thế cái này? Không ạ. Cái này rồi đúng không? Nào, cái từ này đọc là gì con? Child. Không, no. Tired. Child. Không phải trai đâu nhá. Tired. Tired. Úi dồi ôi, em có em đọc to nha. Tired. Rồi, bây giờ thầy trò mình sẽ cùng xem đáp án nhá, xem mà còn nói không. Đúng. Có gì đó khẳng định là đúng rồi. Tự tin. Good. Sleepy. Đúng rồi. Yeah. Đây. Okay. Bây giờ Ngọc đi. thầy với con sẽ chơi một trò chơi nhá. Vâng. Tiếp tục là một trò chơi nữa. Bây giờ con sẽ chọn cái gì đây? Con khỉ. Mình sẽ lại ôn lại những cái đồ dùng học tập nhá. Và nó sẽ xuất hiện một cái hình ở đây, con sẽ chọn xem là cái chữ nào. Ready? Yeah. Alright. What's that? What do you choose? Cái đầu đề là school things. Nào, cái hình ra đây thì đó là vào cái chữ gì nhỉ? Đáp án gì con? A. I'm sleepy. D. I'm happy. C. I'm good. B. I'm happy. Alright, C. Được con cái. Được cái. Cá cắn cầu. Con vẫn đang có cái con chuột à? Vâng. Được rồi, thế con chạm đi. Con lại ấn tiếp. Con cái con chuột để nó ra tiếp nào. Đó. Con ấn con chuột đi. Ấn để nó ra tiếp hình tiếp theo. Rồi. Bây giờ con kích vào cái chữ đi. Con nói luôn. I'm sleepy. Yes. Right. Tiếp tục nào. Keep going. Alright. Nào, con ấn chuột trái, chuột phải, không ấn chuột trái đâu. Kích vào đấy luôn. Kích vào cái chỗ cái nước ấy, không kích vào chữ đâu. No. Kích ra ngoài. Đó. Kích chuột trái, chuột phải. Kích chuột phải mà. Đó.
How are you? I'm sleeping. I'm sleepy. Ok, thế con bấm nào? Bấm ra ngoài chỗ cái con này đấy. Cái con cá ngựa. Cá ngựa hay nó còn cá ngựa. Nó Đó. còn cá ngựa. Rồi bây giờ con chọn đi. How are you now? Yeah. Yeah. Yes. Ê, đừng có chạy đi mà. Nó còn kia mày. Con ấn tiếp ra ngoài đi. Nó còn cá ngựa. Rồi, how are you now? Tired. I'm Tired. Right, I'm tired. Đuổi nhanh, mất. Yeah. Ok. Mình nhớ trước khi vậy. Mình mày. Mới nói rồi. Mẹ. Thầy ơi. Thế được rồi mày. Ok. Thế nha. Bốn gì? Còn một câu nữa mà con lúc nào con nói với thầy là I'm fine, thank you, and you, đúng không? Cái câu em ở đây là nó cũng có nghĩa hỏi như là how are you, nhưng mà cách khác của cái câu how are you có nghĩa là how about you, hoặc là what about you. Con đọc cái từ này about. About. No. About. Yes, about. How about you? How about you? Happy. Thầy. Không, con đọc cái câu này cho thầy mà. How about you? How about you? About. About. Yes, how about you? Nào, bây giờ con hỏi thầy, thầy hỏi con là how are you nhá. Sau đó con sẽ nói là con cảm thấy thế nào này. Sau đó là con sẽ đọc cái câu này lên. Có nghĩa là nó như kiểu là I'm fine, thank you ấy. How are you, Trâm Anh? I'm good. I'm good. How about you? How about you? How about you? Yes. I'm hungry. Thầy có nghĩ thầy chưa được? Thầy chưa ăn cơm. Đói lắm. Ok. Vậy à? Thế rồi, thầy không đói nữa. Con hỏi lại để thầy lần này không đói nữa đâu. How are you? I'm good. Good. About you? I'm happy. Yeah. Yeah. Ok. Lần sau nhá, khi nào mà thầy hỏi how about you thì con sẽ nói con thấy thế nào, xong con lại hỏi lại thầy câu này, nhớ chưa? Vâng. How about you? Hi, Trâm Anh, how are you? I'm fine, thanks. How about you? Yes. Fine, thank you. Rất là tốt. Đó. Let's talk. Let's talk. Ok. Thế được rồi. Rồi. Vậy thì hôm nay thì chúng ta đã học được khá là nhiều thứ nhỉ, nhiều hơn hôm nọ. Đầu tiên là cái gì nhỉ con nhỉ? Đầu tiên là vui vẻ. Con nói tiếng Anh không nói cái vui vẻ, thầy biết là cái gì mà.
Đầu tiên là One is happy, happy. Two is harmony, heart, alright. sleepy, Three. ill, Yes. tired, Tired. tired, Tired. Tired. tired, Alright. Còn gì nữa không? good, Good. okay, Okay. Okay. Còn gì nữa không? how about you? Yes. How about you? Hoặc là what about you nha. Okay. Thử lại đi. Hello. What's your name? My name Trâm Anh. Yes. Con hỏi lại thầy luôn. And you? Không, hỏi câu đầy đủ cơ. Yes, that's your name. My name is Casey. How are you today? I'm happy. Okay. Are you? How about you? How about I'm happy. Không, con nói lại cái câu how about you cho thầy nghe xem. How about you? How about you? I'm tired. Okay. How old are you? How old are you? I'm 9 years old. Yes, I'm 9 years old. Con hỏi lại thầy đi. Còn bạn thì sao? And you? Nào. I'm 9 years old. Yes. Con hỏi lại thầy. How old are you? I am 100 years old. 100 là bao nhiêu con? 108 tuổi. 100 tuổi. 100 là 100 nha. I'm so old. I'm 100 years old. Okay. Được rồi. Con nhớ tốt lắm. Nhưng mà phần phát âm của con vẫn còn chưa được lắm nhá. Con ở nhà con tự luyện phát âm lại cho thầy như chưa? Vâng. Rồi bây giờ thì thầy trò mình sẽ lại phải nói chào tạm biệt thôi. Bye. Nhanh thế. Hello, hello. Clap your hands, spin around, jump up high. Okay, clap your hands. Bye bye, goodbye. Bye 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 bye, goodbye. I can clap my hands. I can stamp my feet. I can clap my hands. I can stamp my feet.
Goodbye. Bye bye. Goodbye. Bye. Bye bye bye. Bye. Goodbye. Bye. Goodbye. Goodbye. Okay. Thứ thương. Chào anh. Dạ. See you next time. See you later. See you later, Casey. See you later, Casey. Nói chậm đi, nói nhanh. Đi tạm biệt. See you later, Casey. Okay, see you next time. Tí nữa thì thầy sẽ gửi bài tập về nhà cho con, cho mẹ nhá. Thì là con Vâng. nhá. Vâng. Ok, hôm nay con học giỏi lắm. Hẹn gặp lại con vào giờ sau. See you next time. Bye bye. See you later. Goodbye. Yes. Oh, hi. Oh.